Con pháp danh là Pháp Chiếu. Hiện tại con đang tu học tại Thiền viện Vạn Hạnh ở thành phố Đà Lạt ạ. Vì con xuất gia từ rất là sớm, từ lúc còn nhỏ, và có những cái trong đời sống xuất gia của con thì mà bị vướng mắc phải, và con không có cái lối thoát cho mình, và tưởng chừng như là có thể không còn đi theo cái con đường này được nữa. Nhưng mà bỗng một ngày thì những năm 2015-16 thì con có đọc được một cuốn sách của sư ông. Đó là cuốn sách Không diệt không sinh đừng sợ hãi. Và con đã đặt câu hỏi là tác giả Thích Nhất Hạnh là ai? Tác giả này ở đâu? Và tại sao có những cái ngôn từ Phật học mà đơn giản đến như vậy và dễ hiểu? Và con tìm ra cái lối thoát của mình trong đó. Thì con được tìm đến cuốn sách đó. Và qua một người chị của mình cũng là đệ tử của sư ông, và con đã tìm thấy được cái con đường đi dành cho mình và thoát khỏi những cái đau khổ đó và trở nên như ngày hôm nay. Và cái điều đó và điều hạnh phúc nhất là tìm được của sư ông và tìm về được làng Mai. Thầy cũng đã chia sẻ là trước đó thì hình như gia đình thầy và bản thân thầy thì không hề phải là gia đình Phật giáo. Dạ, thì gia đình con thuộc về Phật giáo tín ngưỡng, mà nội con cũng là một người Phật tử đi chùa, nhưng chỉ biết ở phần là ăn chay rồi đi chùa tụng kinh, nhưng mà không hiểu sâu về giáo lý của Phật giáo. Và gia đình cũng như vậy ạ, gia đình hầu như là không có thuần thành Phật giáo mà chỉ là ở giai đoạn tín ngưỡng mà thôi. Thì ngay lúc nhỏ thì con ở với ngoại, và phía ngoại là người Công giáo, và ở với ngoại thì hàng ngày hay đi nhà thờ rồi học giáo lý. Chủ nhật hàng tuần thì lại hay đi lễ. Xong rồi nhưng mà sau này về ở với nội từ những năm lớp 4 về ở với bà nội, thì bà nội lại hay dắt đi chùa, và từ đó hình ảnh của Đức Phật lại gắn với hình ảnh cuộc sống của con. Và con thấy dường như là mình cần thay đổi một cái hướng đi cho mình ở trong cuộc sống. Thế là con chọn con đường xuất gia ở tuổi 11. Thầy xuất gia thì khi còn rất trẻ. Và cho đến hôm nay tức là đã gần hơn 20 năm. Gần cũng mười mấy năm rồi. Năm nay cũng 25 tuổi. Và như thế thì cái thời gian nó như thế, và cái khoảng mà tiếp cận được với pháp môn sư ông thì với thầy nghĩ sao? Đối với con thì con chỉ mới tiếp xúc với sư ông khoảng chừng 6 năm đổ lại thôi ạ. Thì con cảm nhận ở pháp môn của sư ông một cái là sư ông đưa chúng ta đến một cái triết học Phật giáo rất là đơn giản và dễ hiểu, dễ hành trì đối với tất cả mọi người. Nó cũng giống như pháp môn tịnh độ ở Việt Nam của mình cũng vậy ạ. Ở tịnh độ Việt Nam thì mọi người luôn hướng đến Đức Phật A Di Đà, và ai cũng có thể niệm Phật được, ai cũng có thể hành trì được, dù là đang cuốc đất, dù là một doanh nhân hay là một nhà giáo đều có thể niệm Phật được. Đó là pháp môn tịnh độ. Và sư ông đưa chúng ta đến một cõi tịnh độ thực tại ở đây một cách rất là đơn giản, và ai cũng có thể hành trì. Chúng ta có thể thiền ăn, chúng ta có thể thực tập trong cách ăn uống của mình, trong cách lái xe của mình, trong cách mình bước đi, mình ngủ dậy, hay là những cái sinh hoạt cá nhân của mình, là sư ông đều lồng ghép vào trong đó những cái tư tưởng rất là mới mẻ hơn, và nó luôn gắn liền với cái nguồn gốc của Phật giáo rất là đơn giản, và ai cũng thành trì dành cho mọi tầng lớp, mọi cá nhân. Cho nên đó là một cái điều con cảm giác là làng Mai luôn ở chung với mọi người, luôn ở gần nhất với mọi người, và ai cũng có thể thực tập được. Với pháp môn của sư ông Làng Mai, và đặc biệt là cái tôn chỉ thì dấn thân. Thế thì thầy hiểu điều đó như thế nào? Đối với cách hiểu của cá nhân con á, thì ở trong những cái giới pháp của Đức Phật thì sau này chư tổ có chế ra cái giới gọi là giới Bồ Tát giới.
Bồ Tát có nghĩa là những người đi vào cuộc đời và dấn thân, đem ánh sáng của Phật Pháp, đem những cái giáo lý của Phật Pháp để hướng dẫn đến cho mọi người. Và từ đó mình xây dựng nên cái tịnh độ ở trong cái đời sống. Và sư ông có những cái ngôn ngữ, có những cái từ mới, đó là gọi là dấn thân. Thì dấn thân ở đây con theo ý kiến cá nhân của con là đi vào cuộc đời. Và những cái pháp môn của sư ông đi vào cuộc đời một cách rất là tự nhiên, rất là đơn giản. Và nó cũng có rất là logic ở trong đời sống của mình. Và quan trọng là mình có đi được theo cái đời sống đó hay không, mình có đi được theo cái tư tưởng đó hay không. Thì nó sẽ đơn giản. Có bao giờ thầy nghĩ rằng thầy sẽ rời truyền thống và sang chú tâm vào làng Mai không? Tu tập pháp môn của làng Mai hay không? Dạ, con đã từng có cái suy nghĩ như vậy. Đã từng suy nghĩ là chắc rằng mình sẽ rời Việt Nam và mình sang nhập chúng ở làng Mai Thái Lan để mình tu tập. Dạ, đã từng suy nghĩ như vậy, nhưng mà vì cái công việc của con ở Việt Nam vẫn còn và cái việc học tập vẫn còn dài, cho nên là con sẽ sắp xếp nó một cái thời gian trong tương lai. Nhưng mà hiện tại con có một cái suy nghĩ là cái pháp môn sư ông nó đang được lan truyền rộng rãi, hầu như là không còn ở Việt Nam nữa mà đã lan truyền khắp thế giới rồi. Thì hầu như đến đâu cũng thấy sư ông hết. Dạ, con đến đâu, từ sân bay, từ những cái nhà sách, từ cái chùa, những ngôi chùa nhỏ nhất con đều thấy hình ảnh sư ông trong đó. Từng cái bức thư pháp của sư ông, từng cuốn sách của sư ông và từng cách sống của quý thầy, quý sư cô ở Việt Nam cũng đều có sự ảnh hưởng bởi làng Mai. Cho nên con thấy ở đâu cũng có làng Mai hết, và nó quan trọng nhất ở trong cách thực tập của mình. Dạ, thì đó, mình thấy hạnh phúc hơn khi mình đến đâu mình có cũng cảm giác như vậy. Thì cũng không nhất thiết là phải về trung tâm thiền tập làng Mai, hay là cũng không nhất thiết là mình phải ở truyền thống, mà mình có thể hòa chung được, mình hòa nhập được tất cả mọi nơi chốn nó đều có sư ông trong đó. Dạ. Trước và sau khi thầy đi xuất gia và trong khoảng thời gian 5 năm trở lại đây, thì gia đình thầy có nhận biết được thầy là có một cái sự thay đổi, hoặc là có một cái... Từ nhỏ lớn thì con có một người cô ruột, và cô là người nuôi con từ khi bố mẹ chia tay. Thì cô cũng rất là, phải nói là rất là vui, rất là mừng rỡ khi mà con có thay đổi rất là lớn. Chia sẻ thật là trước đó con một đứa rất là ngỗ nghịch, một đứa rất là không đàng hoàng, dạ, ở trong gia đình. Không nghĩ rằng trước đó 10 tuổi thầy là một cậu bé 11 tuổi là rất ngỗ ngược, rất là dạ, rất là ăn chơi. Rồi trong gia đình thì có những cái động thái nó không có chuẩn mực. Dạ, con cũng không quậy phá làng xóm gì hết, nhưng mà là hay quậy phá trong gia đình đó. Dạ, con hay ăn trộm vặt tiền của cô, rồi hay đi mua những thứ linh ta linh tinh vậy đó, rồi hay có những cái lời nói không có chuẩn mực ở một người cháu, một người con. Dạ, mà sau này khi mà bước đến với đạo Bụt thì con mới thấy được rằng là mình cần thay đổi, và mình cần có một cái quyết định cho cái tương lai của mình. Nhưng mà từ khi bắt được pháp môn của sư ông thì con có những cái thay đổi mà cô quan sát, cô nói là nhẹ nhàng hơn, bình an hơn và hạnh phúc hơn. Không còn những cái thô lỗ, không còn những cái lời ăn nói nó to lớn như những ngày trước. Dạ. Thì vừa rồi khi mà tiếp xúc với mẹ thì con thấy được là mẹ rất là tin tưởng về con, mặc dù mẹ là một người Công giáo, mẹ rất là tin tưởng. Dạ. Và mẹ giao một người em cùng mẹ khác cha cho con luôn. Giao rồi con gửi em đi xuất gia ở một cái nơi. Sư anh này cũng là một người đã từng tu tập và từng thực tập với pháp môn của làng Mai, cho nên sư anh rất là thương người em trai của con. Và người em đó là hiện giờ là sư chú Quảng Thái, và sư chú hiện đang tu tập ở Đà Lạt luôn ạ, ở gần thiền viện luôn. Cho nên là con gửi em mình. Và trước đó thì chú hầu như chú cũng một thay đổi rất là lớn khi mà chú ở bên đó. Dạ. Trước đó chú hầu như là trầm cảm, bởi vì mẹ hàng ngày đi làm thì cứ đưa cái điện thoại cho chú, cứ đưa cái điện thoại rồi
mẹ chở chú đi làm thì chú hầu như chú không phụ mẹ được vấn đề gì, mà chú chỉ ôm ấp ở trong cái điện thoại đó thôi, và chú chỉ tự nhốt mình, hầu như chú không có chơi với ai cả. Nhưng mà khi mà con đưa chú lên thiền viện ở 1 tháng, sau rồi con hướng cho chú đến con đường xuất gia và con gửi chú đi xuất gia, thì hầu như hôm nay con gặp lại chú rất là lanh lợi, chú là thay đổi, và con mắt của chú hoàn toàn sáng hơn, rồi chú có cái ấm áp hơn những cái lời ăn tiếng nói của chú, và chú thương mẹ nhiều hơn. Và hôm nay chú mới cảm nhận được là có mẹ bên cạnh thì nó giá trị đến mức nào. Nhờ con đường xuất gia đó. Con thấy mẹ thì đã tin tưởng mình, và mẹ đã quy y Tam Bảo. Mẹ đã từ bỏ cái niềm tin tôn giáo của mình, đã quy y Tam Bảo, và mẹ đã theo pháp môn của sư ông. Với một thầy trẻ đi xuất gia tuổi rất trẻ, và đến bây giờ tuổi đời cũng rất trẻ, thì thầy nghĩ thế nào về pháp môn của sư ông? Có những cái như một dòng sông, muốn cái kế thừa nối tiếp đấy thì là sao? Từ ngày đi xuất gia rồi gặp được sư ông thì con cảm giác là con đã có đường đi, và con đường đi thực sự hạnh phúc. Hiện tại thì khi mà ngày hôm qua khi mà đặt chân đến đây thì bước xuống xe là con đã, trời ơi, quý thầy quý sư cô đứng chào đón mình và xách đồ phụ mình, và con thấy trời ơi giống anh em chung một nhà với nhau, lâu lắm mới gặp lại. Và ngày hôm qua con rất là xúc động, và bước đến một cái nguồn năng lượng con nghĩ là của cả tăng thân để lại rất là lớn, và con rất là hạnh phúc về cái điều đó. Từ ngữ, câu chuyện và cách viết của sư ông, thế thì đấy nó đã thôi thúc thầy tới mức như thế nào mà thầy lại có một cái sự thay đổi một cách nhanh chóng và khác biệt đến như vậy? Trong những cuốn sách của sư ông á, con nghĩ sư ông hoàn toàn sư ông muốn Việt hóa mọi thứ, để cho sư ông, đầu tiên con nghĩ là sư ông sẽ dành cho người Việt Nam đầu tiên, bởi vì sư ông là người Việt Nam. Trong cái từ ngữ sư ông hoàn toàn sư ông Việt hóa hết tất cả những cái từ phiên âm, và sư ông đưa nó đến với những cái người, hầu như có những cái người mà không có nhiều cái vốn từ lắm, nhưng mà người ta vẫn hiểu điều đó. Và con cũng đã từng như vậy, con đã từng không có vốn từ nhiều, và khi đọc sách của sư ông thì con học hỏi được nhiều, rất nhiều. Rồi từ cách sư ông giảng, con thấy được một vị thầy rất là nhẹ nhàng, bình yên, không có gì gọi là một cái gì đó cao sang cả. Chỉ là một người bình thường, rất là bình dị, và đưa đạo Phật đến với mọi người. Ở trong một cái bài viết của con ở trên báo thì con biết là một người thầy với chiếc áo nâu của mình, nhưng mà mang đạo Phật đi khắp thế gian. Con viết ở đó ở báo Giác Ngộ, có đăng lên thì đăng báo Giác Ngộ, và con viết về thầy Ngọn Hải Đăng, và con viết về sư ông. Đó là đúng ra trong đời sống con chưa bao giờ được gặp sư ông cả, ngoài đời sống chưa bao giờ được gặp sư ông, rất là mong ước, nhưng mà hầu như là mình đều không có đủ cái phước báu để gặp sư ông. Nhưng mà được phước duyên là được gặp sư ông ở trong những cái cuốn sách, trong những cái bài giảng cũ của những sư anh sư chị cho lại mình, và mình thấy được sư ông qua những cái điều đó, và rất là vui, bởi vì trời ơi sao mà sư ông rất là bình dị với mình, và mình dường như là giống như một người cha của mình vậy đó. Sư ông chia sẻ rất là thật lòng những cái vấn đề trong đời sống của mình, và khi mà đau khổ nhất là được gặp sư ông, rất là hạnh phúc điều đó. Ở làng Mai thì con được biết rất nhiều người đang bên truyền thống và sang luôn bên nhưng ở Huế thì có rất nhiều thầy đang từ truyền thống và sang làng Mai. Con thấy cái môi trường làng Mai hầu như là môi trường hoàn toàn là môi trường thực tập, và xen vào đó là việc học, nhưng mà việc học cũng không có quan trọng mấy, nhưng là quan trọng là việc thực tập. Quan trọng là mình học được cái gì là mình phải làm được ngay cái điều đó, chứ không phải là mình học xong mình học một đống đó rồi cuối cùng mình không có được gì. Và rất là cái việc thực tập ở trong đời sống xuất gia nó rất là quan trọng. Mình thực tập được cái vấn đề này thì mình mới học được cái vấn đề khác,
Chứ mình mà học một lèo hết tất cả mọi thứ, mình cứ ôm suy nghĩ nhưng mà mình không xử lý được điều đó. Dạ, cũng đó là cũng lý do tại sao rất là nhiều vị xuất gia mà rất là dễ bị sa ngã, dễ bước ra cuộc đời lại, bởi vì hầu như là không có sự thực tập sâu sắc. Dạ. Còn môi trường làng Mai là thật sự thực tập rất là sâu. Dạ. Ở làng Mai thì đề cao tình huynh đệ và đặc biệt là tăng thân. Dạ. Thầy thấy điều đó thế nào? Dạ, cái tình huynh đệ ở trong làng Mai rất là lớn. Dạ, đây là lần thứ 2 con đặt chân đến làng Mai. Dạ, con đến từ năm 2017 và đây lần thứ 2. Ở trong nước thì những cái trung tâm thì con thường xuyên đến. Sáng nay con được gặp thầy Pháp Niệm thì con chào thầy và thầy hỏi thăm con là có khỏe không, ở đâu, và con thấy thầy rất là gần gũi. Đầu tiên thầy hỏi con khỏe không, dường như là mình đã quen nhau từ trước vậy đó. Và con cảm nhận được ở đây là cái tình cảm gia đình. Con bước đến và con đi khất thực một bữa ăn thì con thấy được cái tình cảm gia đình ở đây rất là nhiều. Và con cảm thấy những sư anh, sư chị, quý thầy, quý sư cô ở đây rất là thân thương. Họ sẽ luôn mỉm cười với mình, luôn chào đón mình ở mọi nơi, mọi hoàn cảnh. Và tự nhiên mình thấy đây là anh của chị mình nè, đây là anh của anh mình nè. Dạ, hay là gặp được những cái vị thầy lớn thì đây giống như người cha của mình vậy đó. Và con cảm nhận được ở đây là nó gia đình. Và cái sự kế thừa là sư ông muốn chúng ta ai cũng có tình huynh đệ, ai cũng có tình thân thương, mến thương với nhau, giữa người và với nhau. Thì con cảm thấy ở đây nó là như vậy, nó là cái sự truyền thừa rất là rộng lớn. Dạ. Dạ, hầu như mỗi người bước đến đây là đều được ôm ấp ở trong cái tình huynh đệ đó. Dạ, nó giống như một anh em trong một ngôi nhà vậy đó. Đến đây rồi được mọi người đối xử, được mọi người nói chuyện, được mọi người chia sẻ. Nó mang tính cách xây dựng nên cái tình huynh đệ, là nó luôn là một cái chất liệu. Yeah. Mọi người đang gom góp cái chất liệu đó để xây dựng nên một cái tình huynh đệ lớn. Và cái tình huynh đệ này nó luôn luôn tồn tại ở trong mỗi chúng ta. Nó luôn luôn tồn tại. Quan trọng là khi trong đời sống hàng ngày mình bị quên mất. Mình có những cái công việc, mình có những cái suy nghĩ, mình có những cái bên ngoài quá thì mình quên mất cái tình huynh đệ đó. Nhưng mà tình huynh đệ trong đời sống mình, hầu như trong từng tế bào của mình cũng có cái huynh đệ, cái tình huynh đệ đó, nó đều có sự liên kết với nhau. Dạ, và từng hơi thở của mình vậy á, hơi thở vô giống như là huynh, sư huynh, hơi thở ra giống như một người em, dạ, cứ vô ra như vậy. Cái tình huynh đệ ở đây cũng như vậy á, cũng có sự trao truyền, dạ, từ người lớn đến người nhỏ, rồi từ những người nhỏ đến những người sư em nhỏ hơn. Dạ, tình huynh đệ ở làng Mai nó là như vậy, rất là bình yên, và đó là cách cá nhân của con đối với những làng Mai. Dạ. Ta hạnh phúc liền giây phút này, lòng đã quên dứt hết âu lo, thong dong khi bước